Tôi đề nghị chia tay với bạn gái con nhà giàu. Cô ấy không hề tức giận, trái lại, cô ấy muốn đưa tôi về nhà gặp gia đình. Cô ấy nói tôi đã đối đầu gia tộc lớn nhất Long Thành. Đó là kế hoạch của cô ấy để tôi khỏi gặp rắc rối. Ai ngờ cô ấy không coi tôi như món hàng. Tôi chỉ là chàng trai bán thịt nướng nghèo, không đủ tư cách. Không ngờ cô ấy lại an ủi tôi một cách tự tin. Võ Tòng, mẹ em dễ nói chuyện thôi. Nếu ba tôi không đồng ý, em sẽ khóc lóc, la hét, dọa treo cổ tự tử. Ông ấy chỉ có một đứa con gái, em không tin ba em sẽ không đồng ý nói chuyện. Còn ông lấy cánh tay tôi, đôi mắt to, rất nghiêm túc nhìn tôi. Ngô tiểu thư, Võ Tòng sao xứng đáng với em được. Tôi không dám mong đợi gì nhiều, chỉ mong em an toàn bình yên, đừng để tôi liên lụy đến em. Tôi nhìn khuôn mặt xinh đẹp của cô ấy, cười buồn mà không nói gì. Sao nào, anh không muốn ở bên em sao? Không, tôi muốn đấy. Nghĩ lại chặng đường đã qua, người đối xử tốt nhất với tôi chính là Ngọc Trinh. Mặc dù tôi vẫn thích Kim Liên, nhưng chặng đường gian nan này, sợi dây tình cảm đã cạn kiệt. Nhưng tôi sợ Hạ Vũ Hà thực sự có thể đối phó với gia tộc Ngô. Chưa kịp nói hết đã bị Ngọc Trinh cắt ngang. Cô ấy rất giỏi, nhưng Ngọc Trinh này cũng không phải dễ bị bắt nạt. Sợ cái méo gì chứ? Sự không sợ hãi của Ngọc Trinh khiến tôi không khỏi ngạc nhiên. Mặc dù gia tộc Ngô cũng rất mạnh, nhưng so với gia tộc hàng đầu là Hạ, khoảng cách vẫn còn rất lớn. Cô có cách nào đối phó với Hạ Vũ Hà không? Không, sao nãy cô nói hùng hồn quá vậy? Sẽ đến trước núi tất có đường, thuyền tới bờ tất có bến. Những gì sẽ đến vẫn sẽ đến thôi, sao phải nghĩ nhiều vậy? Thắt dây an toàn đi, chúng ta đi đâu vậy? Đưa anh về nhà giới thiệu với bố mẹ tôi, nói với họ rằng chúng ta sẽ bên nhau. Chưa kịp phản ứng, cô ta liền đạp chân ga tăng tốc mạnh. Sau đó khi đi qua một trung tâm thương mại, Ngọc Trinh mua rất nhiều đồ. Khi tôi đi thanh toán, cô ấy gần như giết tôi bằng ánh mắt của mình. Tính ra khoảng 30.000 tiền mặt, Ngọc Trinh không để tôi trả một xu. Cô gái của tôi đưa tôi về nhà giới thiệu với bố mẹ. Quà cáp cũng không cho tôi trả. Đừng lo, tôi nhất định sẽ đối xử tốt với em. Mặc dù Ngọc Trinh thường hay kiêu ngạo, nhưng lại là một cô gái rất có văn hóa, là người hiền lành. Cô ấy thường xuyên cảm động ở những việc nhỏ nhặt. Sau này tôi nhất định phải thể hiện tốt, không được phụ tấm lòng của Ngọc Trinh. Hôm nay Ngô Chiết nghỉ ở nhà. Khi gặp ông ấy, Ngô Chiết đang sắp xếp một bộ cờ vua. Chơi một mình. Cha, chơi cờ một mình buồn quá đi. Gọi Võ Tòng đến chơi đi. Ngọc Trinh cắt ngang suy nghĩ của Ngô Chiết. Khi ông ngẩng đầu lên nhìn, Ngọc Trinh vẫn cười tươi như hoa. Cha, Võ Tòng mang quà đến cho cha, muốn xem là gì không? Chú Ngô, một chút tấm lòng, xin chú nhận cho. Ngô Chiết chỉ im lặng nhìn tôi một cái, rồi toàn tâm toàn ý đặt lên bàn cờ. Sau này đến nhà Ngô đừng mua quà nữa. Cậu cũng hiểu biết về cờ vua à? Không thể nói là hiểu biết, chỉ có thể nói biết đôi chút bề ngoài. Vậy cậu đến chơi một ván với tôi đi. Thực ra tôi từ bé đã thích cờ vua. Khi cha còn sống từng là vô địch cờ vua của tỉnh, tôi cũng thừa hưởng được chút tài năng từ bố. Sau đó tôi đi mỏ than ở Sơn Tây. Sau giờ làm việc thường tìm bạn cùng xưởng so tài. Nhờ nỗ lực và tài năng bẩm sinh, từ từ trong mỏ không còn đối thủ đáng kể. Nghĩ đến đây tôi bỗng có ý tưởng. Lúc này Hồ Lan từ trên lầu xuống. Tôi vội chào. Chào cô Ngô. Ngọc Trinh đặt đồ xuống, đến trước mặt Hồ Lan, nhìn lên nhìn xuống không kiềm được nói. Mẹ cũng quá đẹp rồi đấy. Bố thật may mắn nhỉ. Ngô Chiết ho khẽ 2 tiếng. Hồ Lan cũng nhìn Võ Tòng một cái. Võ Tòng ở đây, đừng nói lung tung. Con không nói lung tung đâu. Võ Tòng, anh nói xem, em và mẹ, ai đẹp hơn? Câu hỏi của Ngọc Trinh thật sự tôi không biết trả lời. Dù Hồ Lan đẹp đến mấy cũng không thể hỏi tôi đâu, phải không? Nói chuyện có vẻ thiếu tôn trọng Hồ Lan. Em là con gái của dì, em đẹp thế này, chắc dì cũng đẹp rồi. Hồ Lan cười tươi hơn khi nghe câu này. Rõ ràng phụ nữ thích khen ngợi bất kể tuổi tác. Võ Tòng, sau này rảnh rỗi thì sang nhà Ngô chơi nhé. Chơi cờ cùng chú Ngô cho đỡ buồn chán. Hồ Lan nói vậy có vẻ đang ám chỉ tôi điều gì đó. Tôi gật đầu nói được. Lúc này khi tôi chơi cờ với ông Ngô Chiết, Hồ Lan và Ngọc Trinh ngồi bên cạnh quan sát. Nghệ thuật chơi cờ của ông Ngô Chiết rất cao siêu. Cuối cùng tôi thua với cách biệt một nước cờ. Chú Ngô vẫn giỏi hơn. Tôi không phải đối thủ, tất nhiên rồi. Cha em là một kiện tướng cờ vua nổi tiếng. Anh đã cố gắng kéo dài trận đấu đến thế là rất đáng khen rồi. Ông Ngô Chiết đặt quân cờ xuống, ngước lên nhìn tôi. Ngồi quá lâu rồi, chúng ta ra ngoài đi dạo được không? Nói xong ông Ngô Chiết đứng dậy bước ra ngoài trước. Ngọc Trinh nháy mắt với tôi và nói. Thái độ của bố em đối với anh có sự thay đổi rõ rệt. Theo em thấy ông ấy cũng đồng ý cho chúng ta hẹn hò rồi. Mẹ nghĩ sao? Mẹ đã từng bày tỏ quan điểm mà, chỉ cần bố đồng ý thôi. Mẹ không phản đối con hẹn hò với Võ Tòng đúng không? Mẹ đừng nuốt lời đấy nhé. Ha ha ha. Mẹ đi gọi bếp chuẩn bị món ăn. Phía sau biệt thự là một hồ nước nhân tạo, xung quanh là lối đi lát đá cuội. Ngô Chiết đi xung quanh, nhìn đàn cá vàng nhảy múa trên mặt hồ, bỗng nói. Gia tộc Tần đang hỗn loạn và sự việc có liên quan trực tiếp với cậu. Chuyện này tôi đã nghe người ta nói rồi. Cậu thực sự có chút tài trí. Trước đây tôi đã nhìn nhầm. Chú Ngô đã quá lời. Lý do gia tộc Tần thay đổi thực chất là Hạ Vũ Đình đang phát huy sức mạnh của mình. Thực ra tôi không muốn đối đầu với gia tộc Tần. Không ngờ bây giờ rắc rối lớn hơn. Sự hậu thuẫn của Tần Chày là Hạ Vũ Hà. Rắc rối lớn cậu nói chắc là Hạ Vũ Hà phải không? Dù chưa bao giờ tiếp xúc với gia tộc Hạ, nhưng về Hạ Vũ Hà, người phụ nữ này, tôi cũng đã nghe tiếng từ lâu. Rắc rối không phải là điều đáng sợ, tiền đề là tìm ra cách xử lý đúng. Nói đến đây, Ngô Chiết bỗng quay người lại, ánh mắt nhìn thẳng vào tôi, một cảm giác ép buộc vô hình tấn công.
Điều này không phải là điểm tôi quan tâm. Ngọc Trinh hy vọng rằng tôi sẽ đồng ý mối quan hệ của hai người. Cậu nghĩ tôi nên cho hai người một cơ hội chứ? Khí chất của Ngô Chiết, Trân Hải không thể so sánh được. Toàn thân ông toát lên vẻ ái phong. Chú Ngô, tôi biết khoảng cách giữa tôi và Ngọc Trinh quá xa. Có lẽ cả đời này tôi không thể ngang bằng cô ấy. Nhưng tôi sẽ cố gắng. Nếu những nỗ lực là hữu ích, những người trên thế giới này đều thành công rồi. Đặt hai bàn tay sau lưng, ánh mắt sâu xa lại nhìn xa xăm. Tôi chỉ có một cô con gái tên Ngọc Trinh. Vì vậy kỳ vọng của tôi đối với cô ấy rất lớn. Có thể cậu nghĩ mình nhất định sẽ thành công trong tương lai, nhưng tôi lại dựa vào đâu để đặt tất cả cược lên người cậu? Khi nghe ông Ngô Chiết nói những lời này, trong lòng tôi thật không thoải mái, nhưng bản tính cứng đầu khiến tôi không dễ dàng chịu thua. Ông Ngô Chiết nói đúng, nhưng tôi không bao giờ bỏ cuộc. Dù phải đến cuối cùng đầu vỡ máu chảy, tôi cũng không hối tiếc. Giọng nói tôi không to, nhưng gần như mỗi từ đều phải nói qua kẽ răng. Ông Ngô Chiết nhíu mày, ánh mắt xem xét rơi lên mặt tôi. Cậu có chút khí thế. Điều này rất tốt, hãy làm như vậy đi, chúng ta đánh cược. Nếu cậu có thể thành công trong vòng 3 năm, tôi sẽ giao Ngọc Trinh cho cậu. Thành công theo tiêu chuẩn của ông Ngô Chiết là gì? Tôi cũng còn trẻ nên nóng này, thật không muốn khom lưng trước ông ấy, càng không muốn bị ông ta nhìn mặt. Tôi nghe nói cậu đang kinh doanh nhà hàng, cửa hàng mới cũng sắp khai trương. Vậy thì thế này đi, nếu trong vòng 3 năm cậu kiếm được 5 triệu, tôi sẽ coi cậu là thành công. 5 triệu cũng không nhiều, tôi không muốn con gái sống khổ cùng cậu. 5 triệu và trong vòng 3 năm. Tôi chưa bao giờ nghĩ mình có thể kiếm được nhiều tiền như vậy. 5 triệu thật là một con số khổng lồ. Tôi im lặng không nói. Ông Ngô Chiết tiếp tục hỏi, cậu không dám đánh cược phải không? Chuyện giữa cậu và con gái tôi tới đây chấm dứt. Sau này đừng nhắc lại nữa. Chơi luôn. Tôi cá rằng Ngô Chiết chắc không ngờ tôi dám cá. Ánh mắt y ngay lập tức lóe lên chút khác biệt. Ngọc Trinh rất thích cậu, do lần này nó cầu xin tôi. Tôi cho cậu 3 năm thời gian, nhưng cậu cũng phải hứa với tôi, trước khi tôi đồng ý cho hai người hẹn hò, cậu không được làm chuyện tổn thương cô ấy. Chúng ta đều là đàn ông, nói điều gì cũng phải tính toán. Tôi gật gật đầu. Trên gương mặt Ngô Chiết nghiêm túc, cuối cùng cũng nở nụ cười nhẹ. Cậu học cách đánh cờ từ ai? Ván cờ vừa rồi cậu cố ý để tôi thắng à? Dù cậu che giấu cẩn thận, không lộ ra manh mối, nhưng cũng che đậy không được con mắt tôi. Hê hê, may mắn. Lần sau sẽ không may mắn như vậy. Xem ra việc tôi cố ý buông lỏng lần trước, mặc dù không thể che giấu Ngô Chiết, nhưng đúng là cũng đạt được mục đích mong muốn của tôi, khiến Ngô Chiết có chút cảm tình với tôi. Ba, các người chưa nói xong à? Ngọc Trinh đi tới, ánh mắt mang chút kỳ vọng. Gần xong rồi cô gái. Gần xong có nghĩa là gì? Cuối cùng có nói xong không? Nếu chưa nói xong thì các người tiếp tục nói đi, tôi không làm phiền. Ngô Chiết có lẽ muốn tôi nói với Ngọc Trinh, nên tôi nói lung tung. Lần thứ 2 Võ Tổng đến nhà chúng ta, Ngọc Trinh dẫn cậu ấy đi dạo đi. Cha khát, cha đi uống nước đây. Nói xong Ngô Chiết bỏ đi. Ngọc Trinh vội vàng chạy lại ôm cánh tay tôi. Cuối cùng thế nào rồi? Ba em đồng ý chưa?